Mình có 3 cái ngày đấy, mình làm sao mà nối 3 cái này lại đấy thành một cái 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 practice mà đừng có ngừng. Tại vì mình ngừng là không hay lắm. Thành ra là mình bắt đầu từ lúc mà mình tập cho tới lúc mình thiền đó là mình làm liên tục. Đó là cái mục đích mà cái upgrade của mình phải cần thiết. Tại vì nhiều khi đó các bạn thấy là mình vào mình phải nói chuyện rồi mình phải làm rồi mình ngừng. Nhưng bây giờ mình làm sao at least là 1 giờ đồng hồ đó là trong lúc mình làm là mình chạy liên tục không ngừng. Ok, bây giờ bắt đầu cái mà không ai có thể quên được. Thì trong lúc mà mình tập như vậy thì cái warm up đó thì mình làm chừng 5-10 phút là đủ rồi, không cần làm nhiều lắm. Một chốc nữa các bạn thấy là mồ hôi nó đổ ra nhẹ nhại rồi, xong rồi chân trái hoặc là chân phải, and quay cái cổ chân, quay ngược lại, rồi mình quay nguyên cả cái vòng tròn. Ok, quay ngược lại. Rồi mới duỗi chân ra, 1, 2, inhale, để xuống, rồi bên kia, gọn chân trước. Sáng ra đây mình làm liền, cái bạc quen là bạc làm liền, rồi quay chân. Thì thực sự ra mình làm mấy cái chuyện này thì không phải là mình làm cái chân, mà thật ra là mình làm cái não của mình chứ không phải là cái chân. Thật ra khi bác nằm ngửa xuống, quay ngược lại, rồi bây giờ quay nguyên cái vòng tròn. Khi mình ngủ mình nằm ngửa xuống thì cái não của mình, cái hậu não của mình nằm dưới giường mà nó có động đậy gì đâu. Bây giờ mình đứng lên, cái mà thay đổi postural correction của mình đổi. Thành ra bây giờ mình làm liền lập tức. Tại vì tất cả cái động tác của mình là liên quan tới cái hậu não của mình. Hít vào, thở ra. Thành ra là tốt nhất là khi mình dậy đấy, là mình làm những cái động tác nhỏ ra liền. Nó không mất nhiều, chỉ mất chừng có 10 phút thôi mà. Đâu có mất nhiều phút đâu. Hít vào xuống, thở ra lên. Rồi, bây giờ mình quay. Cái đây là những cái động tác mà khởi động và làm cho mình warm up từ từ. Rồi quay ngược lại. Cái lời mà nếu mà các bạn cứ làm liên tục như vậy 5 năm, 10 năm này, thì bạn sẽ thấy rằng cái mức độ thoái hóa của cái đầu gối này rất là chậm. Ok, tiếp tục. Đức Phật dạy hay là thế nào đó, con người mình cũng sinh lão, rồi bệnh, rồi tự chết. Cái bệnh nó tới đột ngột lắm, sinh lão già từ từ. Mình chỉ có làm cho cái lão của mình đó nó tới chậm hơn chút xíu thôi, để mình đủ thời gian để mình làm những cái chuyện có ý nghĩa. Nhưng mà người nào rồi cũng sẽ lão, mà các bà đàn bà thành lão bà, mà bà đàn ông thì bậc thành lão gì, làm gì có lão cụ. Thường gọi là ông cụ mà lão cụ. Thì khi nào bạn gặp người đàn ông già mà gọi thưa cho bác lão ông, không một thưa cụ. Thật ra là mình chỉ làm già mà chậm thôi. Nhưng mà cái vấn đề các bạn thấy cái người già đó, họ cười nhiều hay là cười ít các bạn? Ít lắm, họ không cười, ít lắm các bạn ơi. Mà thọc lét đó, họ còn dần là sao mà đụng tao làm chi vậy?
Bác nói giỡn đó, họ nói sao mà bác gai quá vậy, họ không cười kìa bác. Thì cái người già cũng hay, ok, ngược lại nha bác, ngược lại nha. Thế nên nếu có cái gì bác cũng có thể nhoẻn miệng cười được á, thì là chứng minh là bác chưa có đủ già, đủ lão. Cái mình làm cái này nhiều chút xíu, tại vì là cái vùng này đó là mình phải wake up là nhiều hơn, thức tỉnh nó dậy. Thì tạo ra là cái bệnh lão, cái bệnh già là đi về cái chuyện là cái bệnh là ít cười. Càng lúc mình không có cái chuyện gì để mình cười nhiều như hồi xưa nữa. Đó. Cái bác cứ tự cười hoài đi, khó mà bác già được lắm. Cho nên là cái chữ mà sinh lão rồi cái bệnh đó là một trong những cái mà làm cho mình đột ngột nhất là bệnh, tới thật là bất ngờ. Và ta làm cho mình thường thường đi về cái buồn. Thì khi một cái người chết thôi là mình, người thân mình chết đó, nó cũng làm cho mình buồn. Buồn là sinh bệnh. Bệnh ít khi ngày nào vui lắm. Cho nên bệnh với buồn là nó vợ chồng có đi với nhau. Buồn thì sinh bệnh, mà bệnh thì sẽ buồn. Thật ra khi mà các bác tập và các bác đi dạy là người ta đó, thì trước hết là mình phải vui, thích mình dạy ấy, thì nó vui. Các bác làm xong rồi, nhìn lên trên trần nhà rồi nè, về để tay xuống, thì phải quay cái vai hay sao, thì bác nhìn qua bên trái, nhìn qua bên phải đi, như vậy là dễ hơn. Quay ra về sau như vậy đó, nhìn trái nhìn phải. Để cái thời gian ra để mà ngày nào cũng tập, bác sẽ thấy là mình dễ cười hơn, dễ buông hơn, mình nhẹ nhàng hơn, cái chuyện gì mình cũng thấy nó giản. Giản tức là đơn giản đó. Chuyện gì cũng giản, chuyện gì cũng đơn giản, không có cái khó khăn quá sức. Rồi bây giờ ngược lại nha. Nhìn lên trên, rồi nhìn xuống dưới. Hít vô nè, rồi thở ra. Rồi, good lắm. Bây giờ để đây, vô đấy. Hít vô. Buông hết. Buông hết vạn duyên. Rồi, đưa tay lên. Không tròn nha. Đưa chân lên. Vắt xuống hết. Hít vô. Bữa sáng mà cái bác ngồi thiền đó, even trước khi ngồi thiền bác không cần stretch, bác chỉ làm cái động tác warm up như vậy thôi đó, là cái quality, cái phẩm chất của cái cách bác thiền định thôi đã tốt, đã nhiều rồi. Làm cho những cái joint của mình mà nó nhẹ nhàng, nó giãn nở ra như vậy là khỏe lắm. Ok, rồi xong. Giờ mình step out. Lúc nào bà cũng làm cái sàn xe này, nó thấy thì nó không có cái gì mà quan trọng lắm, mà tại ra nó giúp cho mình trong những cái thế tới. Tại ra bà cứ làm nhẹ nhẹ từ từ như vậy, lúc nào cũng làm. Xong rồi đấy bà mày lắc qua lắc về như vậy nè. Đó. Cái này là cũng không có cái gì mà khó khăn lắm, nhưng mà bà quay thử cái mức độ mà cái đầu mình xoay, mình có thể xoay ra về sau không.
Và mình có thể là hai bên là xoay đều nhau, hay là còn bên là xoay nhiều xoay ít. Rồi, good. Coming back here. Here and throw away. Hít vô, thở ra và vắt ra sau. Hít vô, thở ra sau. Nhìn qua bên trái, bên phải, vắt ra phía sau. Cái kiên giải bên phải, kiên giải bên trái, integrate và mình let go. Trước, sau và vắt đi. Lúc nào mình cũng nhẹ nhàng cả. Khi bạn quay như vậy thì bạn làm sao mà bạn cảm thấy là cái xương sống của mình từ từ nó quay nhiều hơn. Không cần gấp lắm, chỉ cứ từ từ nhẹ nhàng. Tất cả là điều làm cho mình cảm thấy rất là nhẹ nhàng và fluid, tức là nó rất là trôi chảy. Bây giờ khi mà các bạn mới đi dạy lại cho học trò đó, cái đó là cái phần đó mà bạn lặp đi lặp lại cả 100 lần. Tại vì các bạn biết không, khi bạn dạy người ta đó, cái người mà học trò bạn đứng nghe đó, thì họ nghe thì nghe, nhưng mà có vô hay không, nó thường thường là nó nằm lơ lửng ở đâu trong không gian. Chứ nó không phải là mình nói là người nào nghe cả. Và không phải là người ta không muốn nghe, mà bởi vì cái bản chất của cái chuyện mình làm đó là mình phải chú ý vào cái động tác, rồi mình chú ý vào cái này cái đó. Thành ra cái lời nhiều khi các bạn dạy học trò đó, bạn huấn luyện viên đó, các bạn dạy khi bạn nói một lần người ta không làm được liền, không nhớ đâu các bạn ơi. Rồi bây giờ đây các bạn để xuống. Bây giờ các bạn sang xe lại một lần cuối cùng với thầy nha. Xe lại, qua xe về, qua xe về, qua xe về như vậy. Không có gì khó khăn cả. Rồi bây giờ bỏ hai chân vô lại thì mình động đậy như vậy đó. Rồi bây giờ đó mình coi như là cái phần mà warm up của mình đó, là xong 10 phút. Bây giờ mình mới đứng yên, nhắm mắt lại, mình phải nghĩ cái mặt trời phía trên, mặt trăng phía dưới. Now let's think about, visualize the sun above and the moon below. And we need to realize that the sun is the ever-present principle, the guiding principle. And it's not very far away. So look at my hands. The sun should be right here. Okay. Mặt trời nằm ngay đây, đừng có cao quá. Mình phải touch mặt trời mới được. Khi mà cái mặt trời nó ra khỏi cái bàn tay của mình, nó nằm trên cao đó, thì nó tầm tới cái chỗ mình không rờ tới đó, thì cái đó là cái khoa thiên văn của người Tàu hồi xưa. Người Tàu hồi xưa nói, cái tánh mạng của mình nằm trong những cái gì mà mình không thể touch, không thể rờ được, không thể biết được, không thể tới được. Cho nên là mình phải tin vào những cái gì mà mình không thể sửa đổi được. Cái ngôi sao nào đâu có sửa đổi được đâu. Thái tuế, ngôi sao này là ngôi sao văn xương, văn khúc, mình không thể sửa đổi được. Cho nên là bây giờ đó, mình đem cái ngôi sao đó là cái mặt trời mình có thể đụng chạm được, để mình tự sửa cái đời mình. Và cái ngôi sao này đó là tên là cái mặt trời đó, là nó là guiding principle của đời mình. Guiding principle là cái nguyên lý chỉ đạo cuộc sống. Ok, cho nên mình phải làm sao để mình nhắm mắt lại, thả lỏng người ra, mình thấy cái mặt trời nằm trên đó. Rồi xong rồi bây giờ mình từ nó mà làm một cái đường thẳng chạy xuống ngay cái solar plexus tâm oa ngay đấy. Và như các bạn không biết là các bạn rờ biết là ngay chỗ này tâm oa. Rồi cái đường thẳng nó chạy thẳng xuống dưới chân. Và mình có thể để cái mặt trăng ngay dưới cái lòng đất, hoặc là xuống sâu 1 feet, 2 feet đều được. Okay, you need to visualize the sun above that you can touch. From there, draw a laser beam, go straight down. And at solar plexus, visualize that point. And from solar plexus, the laser beam goes straight down to the ground. And locate your moon
Your moon can be immediately below your feet or maybe go lower 1 or 2 feet. So very good. You open your eyes. That is set up. You open your palms like this here. And you inhale. And you exhale, touching the sun. And inhale. Turn your hands and exhale, touching the moon at least. Point to the moon. In. Out. Look up now. Now look up. In. And out. And the whole point is to really work on your mental visualization. So look up. Imagine that you're touching the moon, sun coming down, and now you're touching the moon, pointing to the moon. Cái này là cái phương thức đó mà nó thuộc về tâm linh nhiều hơn là cái thể xác. Mình nhìn lên mình thấy là mình chạm vào cái mặt trời và đưa tay thả xuống, hạ người xuống, thả lỏng người xuống, và mình giống như mình chỉ vào cái mặt trăng phía dưới. Hít vào, mở tay, chạm vào cái mặt trời phía trên. Hít vào, thở ra, và mình chỉ xuống cái mặt trăng phía dưới. Inhale, open up, touching the guiding principle. Inhale, turn the hands. Exhale, pointing to the moon, the guiding light in the darkness, in your subconscious. Exhale. Strong breathing. Cái mặt trăng là guiding light in darkness, in the subconscious. Inhale. Exhale. Mặt trăng là cái nguồn sáng trong cái bóng tối của tiềm thức. Và vì vậy cho nên thường thường là cái tay mình không đụng được. Tay mình chỉ tới cái mặt đất là thôi, ngừng lại. Thả lỏng người ra. Inhale. Turn your hands and exhale. In and out. In. Turn the hands and out. In. Out. Drop your body in. Turns and out. In. And gently stretch your back, pointing to the moon. Inhale and exhale. In. Now, visualization is more important than anything at this time. Hít vô, thở ra, hình dung mình chạm vào cái mặt trời. Hít vô, thở ra. Hít vô, thở ra, chạm vào cái mặt trời. Hít vô. And coming hands down, step out. So now you have to remember this class is not about doing exercise make you sweat, but make your mind have to sweat. Your mind have to try to visualize it. That's the meaning of how we upgrade our practice. So you need to remember. Các bạn nhớ nha. Tại vì đó, cái dân mà tập Tai Chi mình, nếu mà mình không có sự thay đổi về cái nhận tri đó, thì cái công phu của mình rất thấp. Công phu của mình là chỉ có đánh cho mồ hôi cho chạy ra rồi bà con khỏe vui vậy thôi. Nhưng mà nó không có thay đổi trong cái tâm thức mà sâu sắc hơn. Cái mặt trời này là cái guiding principle này đó, mình visualize nó, thì mình chạm vào nó. Tại vì đó, nếu bác mà dạy học trò, các bạn từ từ học trò nó sẽ thấy rằng là cái đó, cái mặt trời, cái guiding principle, cái mà chỉ đạo cái cuộc sống mình nó cần thiết nhất trong bây giờ. Tại vì mình không có cái mặt trời, thành ra mình đụng chút là cãi lộn, đụng chút dữ, đụng chút là không vui, chút xíu là mình sinh ra đủ chuyện.
Mà dù mình khỏe được gì, cả lộn cho mau hơn. Thật ra mình không nên là khỏe để mà dự quá, khỏe để mà lên Facebook chửi lung tung thì không nên. Cho nên mình khỏe mà nó nhẹ nhàng vô cùng. Cho nên đó, cái guiding principle là cái mặt trời là không bao giờ bị bất cả. Nó có trước khi mình tới cái địa cầu này là nó có rồi. Cho nên là mình phải có cái mặt trời đó. Cái mặt trắng là cái light in the darkness and in the subconscious. Cho nên mình phải làm sao mình không touch được thì mình chỉ vào đó. Để cho mình always remember, lúc nào cũng nhớ đó là mình có rất nhiều cái shadows, nhiều cái dark, nhiều cái bóng tối, nhiều cái mà xấu xa đó, thì phải có cái gì đó mà nó chỉ mình, có cái nằm ở dưới nó mới chỉ mình để cho mình tự sửa. Chứ còn không là các bạn biết là mình tới một cái tuổi nào rồi đó, người ta kêu mình sửa đó còn lâu. Mình nói tôi học cái ngành này, tôi có cái bằng này, tôi có con cháu tôi như thế này, bắt tôi sửa cái gì? Cho nên đó, là mình phải có một cái gì khác hơn đó để cho mình có thể sửa đổi. Okay, for Mabel, for the English here. It's very important that you need to know this class is about mental practice along with your physical exercise. So if you try to get yourself sweating, that's easy. That's a different classes. That's not today. So today class, you need to work on your body and your mind. So visualization is very important. You need to visualize here. Right here is where you're touching the sun. The sun represents your guiding principle, your life guiding principle. That when you see things, you see what is best you do. And because it's up here, it is unobstructed. It can see the back, the side, the front. So we cannot have blind spots. So the guiding principle is above right here. But it can be in touch with us. But if you put the sun so far away, then it's untouchable. You cannot really do anything to it. And then you can't have the connection intimately to the guiding principle. So you need to have it right here. Not to the ceiling, not to the sky. It's right here. So that is a principle that you have to visualize it. Every time you do it, visualize it. Oh, I'm touching my guiding principle here. And when you're coming down here, stretch your back, touching the ground. The moon is underneath, but the moon is your subconscious. Under the ground, it represents the subconscious. That you cannot see it. You can have a little bit in touch with it. You realize it, but it's there. You cannot touch it. The subconscious is irrational. It's non-rational. You cannot just have this mind and think, okay, I can touch it. It's not. So it represents the place that you cannot touch, and yet you know where it is. So come here, you're coming down, you should know that. So the practice is more difficult than the regular integral Tai Chi. Integral Tai Chi plus require your mind, so you don't want to just working, exercising, and then at the end of the day, you only sweat, but your mind doesn't sweat. Okay, so let's do the last one because I don't want to stop. I need to get it moving. So inhale. So exhale like this here. The 2 feet together. Inhale and exhale. In and out. Look up to the sun, touching the sun. In, coming down here. Step out and down. Right? And the moment you're going down, you have to prepare. So inhale, coming down. Leave your hands on the thigh and go down as much as you can. Exhale up. And thinking about right here, that even you go up and down, the sun dies there, the moon there, never change. So whatever happened to you, the guiding principle is still there. Even at the low point of your life, it is a lower point of your life, or your high point of your life, the guiding principle never change. Your life can change, but the guiding principle is always there, unchanged. Here we go. So visualize. So inhale, see it. Exhale, up. Inhale, coming down. Exhale, see that. Very good. In
and out. In. Very good. And now, in, and you fold your body over, coming down, touching the moon here. Okay, in, standing up like this, right? Keep the hand like this here, and out, look up, touching the sun, in, and coming down, joining the moon. In, out, in, out. Hít vô, thở ra, look up, hít vô, thở ra, mình bao trọn cái vũ trụ giữa mặt trời và cái mặt trăng. Out, look up, hít vô, thở ra, hít vô, inhale and exhale very gently. You need the time to visualize. Out, in, out, in, out. I see the sun right here. I'm touching my sun. In. I'm seeing the moon. I'm touching the moon down here. We do 15 times. Bao nhiêu sẽ là? Embrace the universe from the sun to the moon, and now you're coming down and you jump out, up. To jump out of the darkness into the light. So jump out from darkness into the light. And now reverse. Inhale.
Okay, coming back here and watch as this here. You lift, you bring the hands down, shift your weight to the left side, coming back like this, and now visualize the sun right here. And then coming down, visualize the sun right back, close to your body, in. So no stopping. Okay, stretch your thighs, knees. Imagine the sun right here. Very gently, because it is a setting. You set the sun. This is not the buffalo and anything yet, just setting the sun. So you know where it is now. So even if you move back and forth, the sun is still there. Cái thể này đó là để tập cho mình định vị cái mặt trời của mình nằm đâu. Cái mặt trời nãy trên trời, trên đầu mình bây giờ là vẫn còn. Thì mình step back và đổ cái mặt trời nó nằm ở đâu? Nằm chỗ cũ hay nằm theo cái tay của mình? Người nào nói nằm theo chỗ cũ giơ tay lên. Người nào nói nằm theo cái tay của mình giơ tay lên. Đi, hả? Okay, here. Mình đi tới đi lui. Cái mặt trời nó nằm đâu vậy ta, ngộ ha. Cái mặt trời nó không có thay đổi. Chỉ có mình đi lên đi xuống, đi tới đi lui thôi. Thành ra đó, cái mặt trời nó nằm. Bây giờ các bạn thấy cái chỗ thầy đứng không? Cái mặt trời nằm đây nè. Cái mặt trăng nằm đây. Thế nên khi mà hồi nãy thầy làm đó, thầy chú ý nó ra đây, thầy xuống đó, thì thầy biết cái mặt trăng nằm ngay đây. Cho nên thầy lúc mà thầy xuống ra, thầy dựa đây, giống như mặt trăng là sát cái người của thầy. The sun, the moon doesn't change, and therefore it could be a little smart if you realize that the guiding principle never changes, always there. And you forward, the guiding principle right in front of you. You step back, it's still there. It doesn't change because you change. It always stay there. And so for me, it's easy because I can see the length of my stage here. So I can go forward, I can go backward, and I know where it is. So imagine in your place. Try to think that way. And so then we can have room to move ourselves all the way out, coming back. Because you know that this is not the full stretch. When we do the buffalo, it's a full stretch all the way to where it is. See that? So let's rethink about it a little bit. Now, all the movement had to be connecting one after the other. We cannot stop like that, right? But okay, let's do a few more. Like this here. Inhale. And make sure you press your toes down. The back toe, press it down. And very gently. Keep your back straight, very gently. This is a setting up to know exactly where the sun is, where the moon is. And then you step back. You still see this solar plexus. So from here, go straight out. There's the moon. It's not on the heart center. It's solar plexus. The direction going now is that way. So moon, sun, moon. Okay? Come back. Okay, one more time. Do a few like this here. Very good. Let's do 10 times. And you see how gentle it is? So if you teach your students, you need to move smoothly,
seamlessly from one movement to the other. Very good. Many of you do very well. Very gently. You do in a way that you feel so happy about your movement. Like how many? 14? 9? 10. And so now we add on this one. Inhale and look to the sun up there. And coming down, look to the sun in front. And pull ourselves back. Okay? So inhale, look up to the sun above. And exhale, look to the front and drop back. So in and out. So inhale and exhale. Now we haven't talked about the inhale and exhale yet. So this Saturday morning for instructors, perhaps you can find some time and come 9 o'clock in the morning and I will coach you on that. Inhale. Bring the light from the sun down. Exhale, look to the sun in front. The sun in the top, sun in the front. We'll do this 15 times. Okay, let's step back down. And again, the sun seems to be in front of it. It's not up here, it's right here a little bit. But you still can wipe it and touch it. It's still within your reach. Look up and look to the front. The sun in the up. Inhale, bring the light from the sun above down to your solar plexus. Exhale from the solar plexus, emanate them out. Hít vào, đem cái ánh sáng, cái năng lượng ở phía trên mặt trời xuống. Cái tâm hoa của mình đem cái sự hướng dẫn, trí huệ phía trên xuống cái người của mình. Now, you step up forward like this here, and you pull this hand back, right? And then you inhale to the buffalo proper. Very gently, we don't need to do fast. And you inhale. Okay, let's pause this 1 minute. When we do that here, I bring the sun, the light, the guiding principle, bring it down, not to my heart, to the solar plexus. This is the ego, this is where the ego is, this is the sense of self. You bring down here, you exhale, you emanate. Don't worry where it goes, they emanate. Hồi nãy khi mình làm như vậy đó, thì mình đem cái năng lượng mặt trời, mình đem lượng sức sống, nhưng mà đúng ra là mình đem cái trí huệ sáng suốt đó, mình đem là vào trong cái tâm hoa gọi là solar plexus, là cái năng lượng mà là chuyển động, năng lượng là solar mà là chứa cái năng lượng mặt trời đem xuống đây của mình, rồi mình đem xuống đây, ok, rồi xong rồi đó là mình đem xuống, mà tâm hoa thì không phải tâm luân, chỗ này là cái chỗ để nó dạy cho mình làm sao cái đạo làm người, làm sao mình đừng có cái ngã tướng, đừng có chấp ngã, mà mình phải biết cái khiêm nhường. Thế nên mình phải đem cái năng lượng xuống cái chỗ này, chứ không phải cái tâm luân, xuống cái tâm hoa. Xong rồi đó, bây giờ đó khi mà bạn làm một con trâu đó, hít vào đó, thì cái mặt trời đó
là mình đem cái năng lượng mà cái trí huệ cái đó đem đi vào trong người của mình. Đem đi vào. Thì bây giờ mình khoa học cái thở ra thì mình cứ nghĩ thở ra đem vào, hít vô đó. Vào đây thở ra đó thì mình mở cái năng lượng ra và mình lan tỏa cái năng lượng ra, mình khoan nghĩ cái gì xa. Tại vì cái bác lộn xộn lắm, nếu mà mình nghĩ tung tung cả, mình cứ nghĩ là hít vô nè, đem cái năng lượng vô trong cái tâm oa, rồi thở ra, mở cái năng lượng nó ra rộng rãi. Ok, chừng đó thôi. Okay, let's do the last one. So the last one is like this here, right? You inhale and you're coming down, and then you, let's see, what do we do? Okay, inhale nè, rồi coming back down nè, xong rồi mình mới bước tới nè. That's how it goes. And inhale, in, don't put the hands too close, drop the hands, buông xả vàng duyên, trở về nhà Phật, đẩy trừ phiền não. Đó. Đẩy trừ phiền não này, buông xả vàng duyên, mở khai tâm lượng này. Đó là mình đã học cái đó rồi. Bây giờ đó mình thêm một chuyện nữa là mình hít vào đó, là mình đem cái năng lượng của mặt trời vào trong cái tâm oa của mình. Ok, bắt đầu nha. Hít vô tâm oa. Ok, inhale to the solar plexus. So in. There's no need to exert effort. In. Bring the solar energy to your solar plexus. Inhale, exhale, and step back. And you feel that you're touching the moon around the back. And again, the sun right there. So inhale. Do a little bit slow. So you can see your sun and pull the energy to your solar plexus. Hít vô nè, đem cái năng lượng vào trong cái tâm oa của mình. Okay, and you step forward. You drop the hands down. You inhale, you raise your arms up. Coming down like that. And now we do this in, out. Okay, we set ourselves up, in, out. Okay, now we do a little bit different, because when you in, raise the hands, but at the same time, you think of the movement of the hands going up, but the energy, the light coming down. So in Tai Chi, that is very key for harmony. When something goes forward, there's something going backward. When you go forward, actually you go backward. So if we move the hands up, we have to think about the energy from the sun here coming down to the solar plexus. So let's do it again. So
So inhale and coming down. So inhale. The hand is very gently coming down. Very gently. Now you need to see the sun as usual. Mình vẫn thấy cái mặt trời. Và đương nhiên khi hạ tay xuống là mình thấy cái mặt trăng phía dưới đó. 15, right? So now you bend your knees and raise your body. So inhale, you bend your knees. Exhale, raise. At the same time, you realize the movement is not what you focus on. You focus on the unmoving, the ever-present, the unchangeable principle. And you realize that some of the principle is so eternal, like cause and effect, that the principle, you cannot change it. Or even kindness, compassion, forgiveness, for example. Those values and the guiding principles, regardless of what countries, race, culture, they always stand. And so a principle will resonate with our deepest consciousness. You see my hands move very gently. And now we go into this. We do 5 times this side. And see the hands will flip like this, more definitive, but before it wasn't. Before, if you go like this here, you go like this very gently. But when you do this here, then you do the flip and you kick down. 3. Inhale again. Exhale. 4. 5. And you go to the other side. In. Okay, inhale. Bring the sun to the solar plexus. Exhale. Release energy from the solar plexus. In. Bao nhiêu rồi? Beautiful. Now last one over this side. Turn to the other side. In. Smile. Beautiful. Now, the other side, last side. In.
Very good. Inhale, embrace, exhale. Now, we've been doing this, right? We've been doing this. So thinking about inhale to the sun up here, exhale, the sunlight radiates in the spherical form. So the whole spheres cover us. The Taoists call them the macro cosmic orbit. When it's micro cosmic orbit, it runs inside the body. When it goes macro cosmic orbit, it runs outside the body. So you let go of the hands. You focus on the heart, the solar plexus. Chú ý vào cái tâm hoa. Hít vào, inhale. Imagine from the solar plexus, the energy goes straight up to your head, to the sun. And exhale. From the sun, the light spherically pouring down. And now from the moon, inhale up to the sun. Exhale from the sun, the light pouring down. Bây giờ mình hít vô đó, từ cái mặt trăng hít lên từ mặt trời. Từ mặt trời thở ra. Open our eyes. I open my hands to receive and accept. Embrace all the goodness. Bring them to the consummation of true goodness and beauty. And then bring them down and share with all living beings. And let my life be the statement of giving. With deep gratitude, I put my palms together. And bow. Okay, let's take a break for 5 minutes. So you've been doing 50 minutes, 55 minutes, non-stop. Okay, so take 5 minutes break, drink some water, come back here, and we continue the second session. So. Bác uống nước đấy nghe các bác. The class is not CK10 class. We don't just go in and exercise. We just go in, we exercise. We have to do the corpse pose. Today we don't do. Next week we do the corpse pose and then we do meditation. So we have to have this whole thing flow. Tức là mình phải làm sao đó từ lúc bác đi vô đó cho đến lúc bác đi ra đó là bác đồng, không có đứng, không có ngồi, không có nghỉ như ngày hôm nay là nghỉ nói chuyện hơi nhiều, lâu một lần thôi các bạn. Mình 2 năm không gặp nhau và nói chuyện một chút xíu thôi. Okay, step out. And step up, left foot, right? So you open your hands like this here. Okay, good. And you inhale, up. Exhale,
Coming down like this here. Okay. And you turn your hand like this here. Turn. Right? And you fold your body over. Keep your back straight. Looking at your big toe. And inhale. Roll your hands facing up. And exhale. So in. Now remember this. This is the sun, right? You're in, touching the sun in. And do you know where the moon is? The moon is right in between, right? And so you roll your hands here. You stretch your body down and your eyes look at the moon. And inhale, roll your hands back up. And exhale. In. Out. Stretch your knee. In. Out. In. Bring the sun to your solar plexus and out. Stretch and look at the moon. In. Out. In. Out. In. Out. In. Out. Hít vô. Thở ra. Okay, now you leave the hand down on the floor, stretching the back foot. Mình kéo cái chân lên phía sau ra để mình giãn cái chân mình xuống. Giãn gân ra. Breathe. And drop your head lower a little bit and you look at the moon. Connect with your moon. 3, 4, 5. Bend your knee. Very good. Step up. Sit down for a minute here. Back straight. Very good. And stand up straight like this. And then you rotate your hips so you cannot injure yourself if you do like that. Bạn cẩn thận làm như thầy vừa làm thì bạn sẽ không có bị trật gân. Thật sự đó chị Audrey, nếu mà mình tập theo cái này chừng 3 tháng, chừng 6 tháng thì chị sẽ thấy một cái sự thay đổi rất lớn trong cái cuộc sống của mình. Sự thay đổi đó là mình bắt đầu đó, mình nhận ra những cái giá trị tâm linh mà hồi xưa mình chưa hề nghĩ tới. Không thể nào mà nó không có xảy ra được, vì là khi cái tâm mình mà nghĩ tới visualize cái sun and the moon, hình dung cái mặt trời mặt trăng là hai cái nguyên lý đó, thì mình sẽ tiếp xúc với nó. Và khi mà mình bị hai nguyên lý đó tiếp xúc với đời của mình thì không cách gì mình không bị thay đổi. Step back with the other leg and inhale, open up. Exhale, touching the sun. Inhale, bring the sun down to the solar plexus. Turn your hands and fold over, right? Stretch your knee, but you look at the moon back there, down bottom. Turn the hands again, inhale and exhale. Hít vô. Đem cái mặt trời xuống cái tâm oa, thở ra. Hít vô. Thở ra. Hít vô. Mặt trời xuống tâm oa, thở ra, nhìn xuống mặt trăng. Thẳng cái giò ra, như mình nhìn xuống cái mặt trăng của mình. Hít vô. Thở ra. Hít vô. Đem mặt trời xuống tấm oa, thở ra. Cái tấm oa là cái nhà của mặt trời các bạn biết không? Thành ra mỗi lần mình thở vô đó, giống như mình đem cái mặt trời đó vào trong tấm oa.
Cái tâm hoa cũng là cái trung tâm của cái bản ngã, của cái sự chấp trước mình vào cái tôi đó. Bây giờ tự nhiên mình bỏ cái mặt trời vào trong đó. Hay vô cùng. Inhale. Exhale. Touching the sun. Now, inhale, bring the sun to the solar plexus. The solar plexus is the house for the sun. In, out. In, out. Get hands down and try to stretch yourself a little bit. Drop your body down. The eye gazing at the moon. Three, 4, and 5. Step up. Bend your knee. Step up. Sit down a little bit here. Have your hands on your knees like this here. And you stand up so you don't hurt your back and your hips. So rotate your hips. Smile. Ok, làm ngược lại. Thứ bảy này đó 9 giờ sáng tới 11 giờ đó thì thầy sẽ coach, rồi thầy sẽ nói chuyện triết lý, nói cái chuyện cái này nọ lung tung, rồi thầy tập với các bạn. Vì thầy thấy là cái transition đó, từ cái thể này qua thể kia đó là rất là quan trọng, mà nhiều khi mình tập cái này không đủ nữa. Thành các bạn nào, huấn luyện viên nào mà đi được thì giơ tay lên cho thầy biết. Ai có thể tới 9 giờ sáng thì 1 giờ chị Thu chị đếm qua thử coi. Tại vì nhiều trên 10 người thì mình làm ở đây. Ok, 9 giờ sáng ở đây. Bữa tối mình vẫn tập như thường, nhưng mà 9 giờ sáng mình tới đây. Thầy coach thêm, extra. Vậy thì mình làm ở đây, extra curricular. Nên các bạn nào cứ tới đây đi. Không cần động tên, không cần đăng ký, các bạn cứ tới được rồi. Ok, ngồi xuống. We have to work on our meditation. And the first thing you do is to go like this here. And các bạn lấy cái cushion giùm thầy. And try to work a little bit. And up and down. And stretch your legs out. Được không? Không thầy không cần cushion. Thank you. Inhale, stretch out. Exhale, coming back. Inhale, stretch. Exhale, bring back. Inhale, stretch and hold. Good. And you do the same thing with the other leg. Okay, stretch. Thẳng cái giò ra. Không hiểu là cái chữ giò và cái chữ cặn nó khác nhau làm sao ha. Cái gì? Dường như là cái chữ cặn là nó chưa được nấu. Nó nấu xong lấy cái giò. Giò heo, thì dụ như giò heo. Nhưng mà không ai mà cầm cái giò heo mà là cặn heo ở trơn. Nhưng mà con heo mà còn sống chạy lung tung thì mình gọi là cặn heo. Nó nấu xong rồi thành cái giò heo. Ok, các bạn để hai chân lại với nhau.
Ok, cái này là thầy khoái nhất là cái này, các bạn biết không? Hít vào trong bụng thiệt sâu ở đây nè, xong rồi đó. Mình nghĩ là bao nhiêu cái buồn phiền bực bội trong người mình thở ra thiệt mạnh, mình ép người xuống, mình thở ra, nhắm mắt lại, thở bằng mũi thôi. Nhưng mà bạn mà cần thở bằng miệng cũng được. So this is my favorite. So you inhale to the bottom of your abdomen here, your lungs, abdomen, and then you inhale, think about all the emotional, negative emotions that you get stuck with. Very difficult to throw out, to spit out, to expel. Inhale, and then you exhale through the mouth or the nose only. It's up to you. And you press your bodies down and exhale, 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 exhale. Good. And inhale again, close your eyes. Thinking you're dealing with the darkest part of your emotion, your spirit here. Now cleanse it up by press your body down and expel. Very good. And again, inhale and exhale. Okay, good. Okay, now this time you're coming down and you put your 2 elbows on the floor and you spread the 5 fingers on the floor and breathe. Okay, and you walk your finger up a little bit further, press yourself down, and think of now you are travel to Egypt, you become the Sphinx, and exhale. Okay, come back, release, and stretch your legs out, and be so happy, shaking your thighs, muscles there. Okay, rotate your ankles. Very good. Now we work on the stillness. So try to sit the way you feel most comfortable with. Drink some water if you must. And listen to the bell and close your eyes. Let your mind settle. Follow the sound of the bell. Go deep, deep, deep. Now straighten up your back, thẳng lưng lên. Feel the skin in your face and relax. Cảm nhận cái da mặt của mình và mình thả lỏng cái da mặt ra. Close our eyes completely. Nhắm mắt lại hoàn toàn. Let the eyeballs settle. And keep the eyeballs fixated and still. Now tell your eyes to rest completely. Để cho cái tròng mắt từ từ nó lắng xuống.
Và cho con mắt nó đựng hoàn toàn, bất động. Even that alone help you to find the spiritual anchor. Let the eyeballs settle. Now, shift your attention to the tongue and locate the tip of the tongue and set the tongue down. Scan all the way to the root of the tongue. Bây giờ mình chú ý về cái lưỡi và mình định vị cái chót lưỡi. Xong rồi từ từ mình thả lỏng nó ra. Tới xuống tới cái cuống lưỡi. From the tongue go directly to the heart. Let the tongue completely be still, and the heart you feel peacefulness. Để cho cái lưỡi của mình nó đừng có động đậy, thì con tim của mình nó sẽ trở nên rất là an bình. Nên từ cái cuống lưỡi đó mình cho nó nối với lại cái tim. And now relax your neck. Thả lỏng cái cổ. Come to the shoulders, left and right shoulders. Drop it down. Follow the arms going down to the hands and the fingers. Let the finger become heavier. Meanwhile, the shoulders become lighter. Let go of all the burdens on your shoulders. Thả lỏng cái vai xuống và ra xuống tới cái ngón tay, để cho ngón tay nó nặng lưng và bao nhiêu cái gánh nặng ở trên vai mình biến mất. Feel your back and straighten up your back a little bit. Now relax all the muscle on your back, from the shoulders slowly coming down, along the spine, going down to the lumbar. Tell yourself to let go of the past. Thả lỏng cái vai của mình và mình ra phía sau lưng đó. Để cho những cái bắp thịt sau lưng từ từ nó giãn ra. Xuống từ thắt eo. Và mình hãy nói về cái lưng của mình là thả lỏng ra và buông đi tất cả cái gì của quá khứ. Rồi bây giờ mình mới ra từ trên cổ xuống ngực, xuống tới bụng. Mình cảm thấy mình đứng yên, tĩnh lặng vô cùng. Sweep down from the chest down to the abdomen and feel the body become so settled.
lặng dừng lại và thấy giống như mình đang từ từ lắng đọng xuống, yên tĩnh lại. Bây giờ thở cho thiệt là chậm. Hít vô đó thì phình cái bụng dưới ra. Bụng dưới là cái phần bụng phía dưới cái ruống đó, phình nó ra. Thở ra thì xẹp cái bụng nó xuống lại, rất là nhẹ nhàng. Và mình thở thiệt là chậm, thiệt là chậm. Inhale, expand the lower abdomen. Exhale, contract the lower abdomen. Just do very slightly, very gently. Feel the body is completely still. Feel the stillness of the body. Cảm nhận cái sự bất động của cái thân xác. Breathe so softly and gently, so slowly, so the stillness cannot be disturbed. Recognize that I am still. Nhận biết rằng là mình rất là tĩnh lặng. Focus on your tongue. From the tongue, go to the root of the tongue. Go down the throat. And go straight to the heart. And recognize that the heart is so peaceful. I am very peaceful. Chú ý vào cái lưỡi. Thấy cái lưỡi nó nằm yên. Theo cái lưỡi xuống tới cái họng và đi vào kết nối với lại cái con tim. Khi cái lưỡi mình nó bất động thì cái tim mình nó sẽ rất là bình an. Và mình khẳng định rằng là tôi rất là bình an, rất nhẹ nhàng.
Stillness and peacefulness is my home. Sự tĩnh lặng và cái niềm an bình nội tại là cái nhà của tôi. I am home. Tôi đã tới nhà rồi. Thở ra 3 hơi bằng miệng and breathe 3 times to the mouth. Share this peacefulness with all living beings. Open our eyes, mở mắt ra. Look up, look down, nhìn lên, nhìn xuống. Glance sideways, nhìn ngang. Rotate the eyes, quay mắt đạo vòng tròn. And reverse. Blink, chớp mắt. Rotate the tongue, quay lưỡi vài vòng. Swallow the saliva. Release your neck and shoulders. Open your palms, your hands, and put your left hand over your heart and the right hand over the left hand. Mình để tay trái úp vào ngực, vào tay phải úp vào tay trái. Hãy lắng nghe cái cõi lòng của mình một chút xíu. Listen to our heart. Listen to the peacefulness we always have. Hãy lắng nghe cái niềm an bình nội tại lúc nào cũng có. There is always peace within us. Now recognize that peace. And open your hands again. And may that peace go to all living beings' hearts. And you put the palms together and you say mentally, may I always be the force of goodness to bring peace and joy to all living beings. And with deep gratitude, bow down. Thank you, everyone. We had 30 seconds to get ready. Here, my last words. The tongue, in the Chinese medicine, the tongue belong to the heart and connect with the heart. And so you had the tongue completely still, then it affects the heart. The heart feel home, the heart feel peace. And your words will not contradict to what your heart feels. So we learn how to speak truthfully, and we learn how to let the heart express wonderfully, sincerely. So remember to relax the tongue and go down, relax the root of the tongue, go down to the neck, the throat, and come to the heart. And ask the heart to be peaceful. Okay. Các bạn nhớ cái đây là lời cuối cùng khi các bạn ra về. Cái lưỡi đó, trong cái ngũ hành đó, thì cái lưỡi nó gắn liền với cái tim. Cái lỗ tai gắn liền với cái thận, con mắt gắn liền với cái gan.
cái môi của mình đó thì gắn liền với lại cái tỳ. Cho nên khi mà mình ngồi thiền như vậy, mình cho cái lưỡi đó nó đứng yên bất động đó, thì nó sẽ gắn liền với cái tim, làm cho cái tim này rất là an bình, nó không có động đậy. Và mình phải tập làm sao mà cái lưỡi và cái tim nó không có mâu thuẫn nhau. Mâu thuẫn nhau là nhiều khi là cái lưỡi mình nói những cái lời mà cái tim nó không thích nghe, và vì vậy cho nên cái tim mình không được bình an. Cho nên mình phải nên nói những cái lời đẹp để cho cái tim nó cảm thấy cái lời là cái lời mà nó thích. Và cái tim lúc nào cũng là cái nơi của cái tình thương, cho nên mình phải chịu khó nói cái lời của cái tình thương nhiều hơn là cái lời mà giận dữ và ghen tuông, bực ghét, giận dữ. Thế nên mình phải tìm cách mình connect với cái tim của mình. Thế nên cái lưỡi mình làm cái tu như vậy là mình reset lại cái lưỡi, cái thói quen của mình, để cho cái lời nói của mình lúc nào cũng đầy cái tình thương, đầy cái sự mà mình gọi là ấm áp. Good night các bạn. I see you on Saturday night.